hơn chủ quán luôn hả? Có tuổi rồi, ngủ không có được. 5 giờ sáng là mở mắt, nằm thêm cũng vậy à. Đừng có đổ thừa cho tuổi. Hồi sinh viên mày cũng có ngủ được đâu. Thi cuối kỳ thức trắng rồi kéo theo tao cũng mất ngủ luôn. Nhớ dai dữ. Thôi để hôm nay tao hỏi lại mày một câu. Đừng có mà né nha. Tao không bao giờ tao né. Có mày né hoài. Mỗi lần tao hỏi khó là mày nói để bữa sau. Thì bữa sau tới rồi nè. Muốn nói gì thì nói. Tâm thế tốt đó. Vậy mày nói thử coi, lý tưởng có nhất thiết phải là cái tốt không? Không, không nhất thiết. Nhanh dữ ta. Lý do? Tại tao nghĩ lý tưởng chỉ là cái hướng mà người ta tự nguyện theo. Còn hướng đó đúng hay sai á lại là chuyện khác à. Tao thì tao nghĩ khác đó. Nếu là cái xấu thì sao gọi là lý tưởng được? Ủa sao không được? Mày nghe cái chữ lý tưởng đi là đã thấy nó đẹp rồi. Xí, đó là cái cảm giác của mày thôi. Không phải cái định nghĩa nó là như vậy. Lại định nghĩa? Mày cứ mở miệng ra là theo định nghĩa, trong khi ngoài đời có ai nói về định nghĩa hoài đâu. Vậy mình nói ngoài đời. Mày nhớ hồi học lịch sử không? Có những lãnh tụ họ tin rằng dân tộc mình phải đứng trên tất cả. Họ kêu gọi hàng triệu người đi theo. Cuối cùng chiến tranh xảy ra, hàng triệu người chết. Mày nói thử coi, họ có theo đuổi một lý tưởng không? Có. Nhưng lý tưởng đó sai với phần lớn mọi người. Cho nên mới phải tách riêng hai chuyện ra. Một là có lý tưởng, hai là lý tưởng đó có đáng để theo hay không. Đó là hai câu hỏi khác nhau. Mày nghĩ sao về khủng bố? Họ sẵn sàng hy sinh mạng sống vì điều họ tin là đúng. Nhưng thế giới không vì sự hy sinh đó mà coi việc họ làm là đúng à. Mày nói coi, họ có lý tưởng không? Nếu nói không có thì đúng là gượng gạo thiệt. Tại rõ ràng họ theo đuổi nó cả đời mà. Thì đó, cho nên tao mới nghĩ có lý tưởng không có đồng nghĩa với có lý tưởng đúng. Từ từ. Ý mày nói là lý tưởng không làm một con người thành người tốt. Nó chỉ làm người đó kiên định hơn mà thôi, đúng không? Đúng. Tao nghĩ nếu mà theo cái tốt á thì tốt dữ lắm. Nếu theo cái xấu thì cũng nguy hiểm dữ lắm. Mày thấy sao? Câu này tao đồng ý. Hồi còn trẻ tao cứ nghĩ chỉ cần có lý tưởng là đủ. Giờ tao thấy chưa đủ chút nào. Còn phải hỏi thêm nữa là cái lý tưởng đó có đáng để mình sống vì nó không? Chắc đó mới là câu hỏi quan trọng đó. Không phải mày có lý tưởng chưa, mà là lý tưởng của mày đang dẫn mày thành người như thế nào. Vậy theo mày điều gì mới quyết định một lý tưởng là đúng hay sai? Tao mà trả lời được câu đó chắc khỏi ngồi quán cà phê nữa. Tao đi viết sách luôn. Tao thì tao nghĩ là ít nhất một lý tưởng tốt không chỉ có lợi cho mình, nó còn phải giúp người khác sống tốt hơn nữa. Càng nói tao thấy mình bắt đầu sáng ra rồi đó. Đổi không khí chút đi, tao muốn nói chuyện khác. Chuyện gì nữa đây má? Con còn chưa uống được miếng cà phê nào nè. Thì mày cứ uống đi, vừa uống vừa nghe tao nói. Theo mày lý tưởng do mình chọn hay cuộc đời chọn giùm mình? Là sao nữa đây Hùng? Nói rõ chút đi, tao chưa hiểu mày nói gì luôn. Hôm qua tao gặp thằng Minh. Minh Lùng hả? Nó mới nghỉ việc. Ủa, nó làm chỗ đó được 20 năm rồi mà. Nó nói nghề này không phải thứ tao muốn, cho nên nó nghỉ. Rồi sao nữa? Tao mới hỏi sao hồi đó mày chọn cái nghề đó. Nó cười. Nếu hồi đó ba tao không có bệnh, nếu nhà tao không có nợ nần, nếu tao không phải nghỉ học giữa chừng thì chắc tao không có làm nghề này à. Nghe buồn dữ vậy mày. Cái tự nhiên tao nghĩ
Có thật là mình chọn cuộc đời mình không? Hay nhiều khi á, cuộc đời chọn trước rồi bắt mình đi theo thôi. Theo tao á, có những thứ mình chọn, có những thứ mình không có quyền chọn. Nói như mày thì dễ quá. Rốt cuộc cái nào được chọn, cái nào không? Ví dụ ha, mày đâu có chọn nơi mình sinh ra, đâu có chọn cha mẹ, không có chọn thời đại luôn. Nhưng mà mày chọn được cách sống với những thứ đó. Mày nói thì hay lắm. Một thằng sinh ra trong nhà nghèo, một thằng sinh ra trong nhà giàu, hai đứa giống nhau sao được? Thì tao có nói giống nhau đâu. Tao chỉ nói trong cái mình không chọn vẫn còn một phần mình được chọn. Tao vẫn thấy nó bất công thế nào đó. Mày có thấy nhiều người cả đời chưa từng có cơ hội để chọn không? Sáng đi làm chiều về nuôi con trả nợ cái hết đời, không thấy họ được chọn lúc nào luôn. Mày nói cũng đúng. Có những người ít cơ hội hơn rất nhiều, nhưng tao vẫn không tin họ hoàn toàn không có lựa chọn. Ví dụ nha, một người nghèo, họ không chọn được việc nhẹ, nhưng họ được chọn có sống tử tế hay không, có lừa lọc người khác hay không, có bỏ mặc gia đình mình hay không. Ý mày là hoàn cảnh chọn nghề, nhưng mình vẫn chọn được nhân cách, đúng không? Có thể nói vậy á, ít nhất đó là điều tao tin. Mày làm tao nhớ má tao quá. Bả chưa bao giờ nói tới hai chữ lý tưởng, nhưng mà suốt đời á, bả chưa từng lấy của ai một đồng nào mà không phải của bả. Giờ tao nghĩ lại, có khi đó cũng chính là lựa chọn lớn nhất đời má. Có nhiều người không chọn một nghề vĩ đại, nhưng chọn làm một người đàng hoàng. Tao thấy lựa chọn đó cũng khó lắm á. Ê, nếu vậy á, lý tưởng không phải lúc nào cũng là chuyện lớn hả mày? Có khi á, nó chỉ là ngày nào cũng sống với điều mình tin là đúng. Mà cái khó là làm được 30 năm, chứ không phải 3 ngày. Tưởng giỡn hả? Mày biết sao tao thích ngồi cà phê không? Tại mỗi tuần á, tao thấy mình hiểu đời thêm một chút. Còn tao thấy tao hiểu tao thêm một chút. Tuần sau á, tao sẽ hỏi mày chuyện khác. Mày vẫn còn khổ với tao dài dài. Ai biểu tụi mình là bạn thân mấy chục năm. Đáng mà, bạn Hiền.